Hello, chào mừng các bạn đã trở lại với Simpson Sài Gòn Channel ha. Thì đến hẹn lại đi. Thì hôm nay một ngày chủ nhật đẹp trời, đầy nắng và gió, và mình đang trên đường thực hiện cuộc hành trình đến với huyện Nhà Bè, thành phố Hồ Chí Minh, để thăm một người anh cũng cùng đam mê Simpson, và anh ấy cũng đã tham gia hội yêu Simpson Sài Gòn từ rất lâu rồi. Vậy anh ấy là ai? Mời các bạn cùng tham gia chuyến đi này với mình nhé. Let's go. Thì ở trong hội yêu Simpson tại Sài Gòn á các bạn, thì là có anh Trình với lại ông anh này là ở xa nhất. Thì anh Trình thì các bạn cũng biết rồi đó, mình có làm mấy video vlog đó là đến Củ Chi đó, thì anh Trình nó tốt với Củ Chi. Còn ông anh này là ở bên Nhà Bè, thì là từ bên mình mà sang phía bên Nhà Bè là khoảng 17 km. Đó. Thì hôm nay là có anh Trình sang bên đó uống cà phê nữa, mà anh Trình để tiết kiệm thời gian anh sẽ đi thẳng từ Củ Chi sang bên đó luôn, tại anh đi tới 40 km rồi. Đó. Còn mình thì đỡ hơn chút, cho nên mình từ Bình Tân mình cứ tàn mình qua. Với lại đây cũng là chuyến đi xa đầu tiên của chiếc Simpson S51 VEP của mình, kể từ sau khi mà Kristen giúp mình là thay bộ điện VEP mới và bộ hơi mới MZA vào tháng 4 vừa rồi đó. Bây giờ sắp ra tới vòng xoay Phú Lâm rồi nha các bạn. Hôm nay sáng chủ nhật nhưng mà đường cũng khá là đông đó. Mình sẽ ôm theo vòng xoay theo phía bên tay trái để đi theo hướng Hồng Bàng, sau đó vào khu vực chợ lớn, rồi từ đó đi ra đại lộ Võ Văn Kiệt nha. Vòng xoay này là hôm nay là vắng đó, chứ còn ngày thường đi ngày mai đó, thứ hai là bạn sẽ thấy nó khác hẳn, rất là đông luôn nha. Cái hướng này là cái hướng đi ra trung tâm thành phố mà. Đây còn né qua né lại chạy được, quá đã luôn. Nắng sớm hôm nay quá đẹp, phải nói là thật là tuyệt vời. Nói chung đó là sau khi mà thay bộ vép mới với lại bộ hơi MZA mới đó các bạn, thì mình cảm thấy là yên tâm hơn rất là nhiều trong khi mà vận hành chiếc xe nha. Mình cứ tưởng là hơi cost không, tức là standard là nó sẽ yếu, nhưng mà không phải như vậy đâu các bạn. Chạy rất là bốc nha, đặc biệt là nó kết hợp với lại cái bộ ly hợp 5 lá mà Chris tặng mình á, khiến cho chiếc xe rất là, phải nói là rất là bọt. Qua thêm một chiếc cầu vượt nữa và chúng ta sẽ đến với khu vực chợ lớn, là nơi mà người Hoa đã sinh sống tại Sài Gòn rất đông từ bao đời nay. Thật sự là lắp chiếc bô mới này nghe nó phấn khích lắm các bạn, đặc biệt là đang chạy trên cái đường thẳng nè. Đó, chạy nghe tiếng bô rất là phấn khích luôn á. Còn cái bô cũ của mình đúng là nghe nó hơi bị bó, cho nên đó là nó nghẹt kiểu gì á. Đã quá các bạn ơi. Hơi 50 có không, mà sáng giờ là leo dốc leo cầu này nó rất là êm, rất là mượt luôn nha các bạn. Chứng tỏ là cái cục hơi 50 có tứ của mình hồi xưa là có vấn đề nha. Đó, chứ còn người ta này chạy êm chạy mượt nè, lên ga nào là có ga đó, không bị hụp, phải nói là hết nước mắm. Yes. Thì mình là đã chơi Simpson là được hơn 6 năm rồi các bạn. Thì theo những cái kinh nghiệm bản thân mình đúc kết á, và cũng giống như là các anh lớn người ta chia sẻ, thì chơi Simpson nếu có điều kiện thì các bạn mình nên đầu tư một bộ điện xịn và một cục hơi xịn, là bao chạy vi vu luôn. Đây mình đang rẽ vào trong khu chợ lớn rồi đây. Các bạn sẽ thấy ở phía trước đó chính là bến xe chợ lớn. Thì ở khu vực này từ buổi chiều đến buổi tối á, thì là người ta buôn bán rất là sầm uất, rất là tấp nập. Các bạn có thể dẫn người yêu, dẫn gia đình đến đây để thưởng thức những cái món ăn của người Hoa. Thì về ẩm thực của người Hoa thì các bạn cũng biết rồi đó, rất là đa dạng, đặc sắc và phong phú. Đấy. Cho nên là ở khu vực này á, chợ lớn này là vào buổi chiều đến buổi tối á, là rất là vui, đông vui nha các bạn. Và đặc biệt một cái á, là ở cái khu vực này á, là các bạn muốn mua cái gì cũng có đó, mặt hàng gì cũng có. Có những cái mặt hàng á mà ở những cái chợ thông thường á các bạn tìm không ra đâu, người ta không có bán đâu, nhưng mà ra đây là có nha. Nó hay vậy đó, tại vì người Hoa mà, người ta nhập trực tiếp bên Trung Quốc qua đây luôn, cho nên là muốn cái gì cũng có, đồ loại 1, loại 2, loại 3 gì cũng có đó, yên tâm luôn.
Rồi thì từ hướng này á, mình chạy thẳng là sẽ ra là đại lộ Võ Văn Kiệt nè. Đó, rồi từ đại lộ Võ Văn Kiệt mình sẽ tiếp tục đi đến Nguyễn Văn Linh. Nguyễn Văn Linh là qua tới quận 7 rồi qua tới khu vực Nhà Bè. Đại lộ Võ Văn Kiệt nè các bạn, rất là lớn luôn nha. Còn tranh thủ còn có 5-6 giây à. Rồi trở lại với câu chuyện thì một bộ điện xịn sẽ như thế nào, thì mỗi người có một cách dọn xe khác nhau. Thì chẳng hạn như những anh em mà thích chơi theo kiểu zin thì có thể nhờ những anh em uy tín trên hội sim xanh Việt Nam, người ta tìm đặt và sưu tập những bộ điện theo kiểu zin. Bộ điện theo kiểu zin là như thế nào? Chẳng hạn như một bộ điện 12V chuẩn thì sẽ có mâm điện nè, hoa lăng, IC với lại một cái mô pin 12V đấy, hoặc là có thể một cục sạc rồi một cái cục chớp L3, đó là chuẩn theo một bộ nó như vậy. Hoặc là một bộ điện Mavit thì sẽ là có mâm lửa rồi hoa lăng với lại một cái sạc 6V rồi một cái mô pin 6V. Đó, nó chọn bộ như vậy thì giá nó sẽ chắc chắn sẽ cao, nhưng mà yên tâm hơn là các bạn mua một cái mâm điện riêng nè, rồi tìm mua thêm cái mô pin riêng, rồi lâu rồi tìm thêm cái IC riêng thì có thể giá nó sẽ rẻ đó, nhưng mà những cái đó nó đã quá cũ rồi, đôi khi nó không có thích hợp với nhau, cho nên gây ra hiện tượng chập chờn. Nhiều khi gắn cái IC vô đạp lại không nổ, nó không thích ứng với cái mô pin hay là nó không hợp với cái mâm điện đó, nó như vậy các bạn. Cho nên là thà đầu tư luôn một lần như vậy, thì đó là kinh nghiệm của những anh em mà chơi sim xanh lâu năm người ta chia sẻ với mình như vậy. Còn nếu các bạn quyết định không theo zin nữa thì có thể là giống mình nè, đó, đầu tư một bộ vép cho nó an tâm. Ok, tới địa phận Nhà Bè rồi nha các bạn. Đây là chung cư Hoàng Anh Gia Lai 3 nè. Tiếp tục câu chuyện thì vép á, cái giá nó hơi cao, nhưng mà được cái là nó là cái dòng điện là hiện đại nhất dành cho sim xanh tới thời điểm hiện tại. Và Kristen cũng bảo với mình là bên Đức á, người ta cũng đã chuyển sang chơi vép hết rồi. Hoặc là anh em nào mà muốn cho nó bình dân, dân dã, dễ sửa chữa thì có thể lựa chọn điện Honda. Thì điện Honda anh em có thể lựa chọn là khiển ngoài thì phải khoét vách, còn không thì nhờ anh em người ta độ chế vô thành khiển trong thì sẽ không phải khoét vách, giữ được cái vách máy zin đó. Nhưng mà được cái thì điện Honda thì là không phải suy nghĩ về vấn đề điện nữa, nó ổn định lắm các bạn. Hoặc là nó bị hư á, các bạn dẫn xe vô tiệm á, các bạn người ta vẫn có thể sửa xe cho các bạn được. Và một người sử dụng điện Honda ổn định tới thời điểm hiện tại điển hình đó chính là anh Trình nha các bạn đó. Theo như định vị mà ông anh gửi cho mình thì là sắp tới rồi nha các bạn. Để coi coi. Như xa xa là xe của ông Trình thì phải. Một chiếc xe gọi là zin mộc, thì anh ấy đã phải cất công rất là nhiều để là sưu tập cái phụ tùng và công sức để mà dọn lên một chiếc xe zin mộc như vậy đó các bạn đó. Hello mấy anh. Rồi hai ông là đang làm gì mà tập trung dữ vậy không biết. Hello anh. Em ăn rồi. Sáng ăn bánh mì. Ok, tới rồi các bạn. Chiến mã của anh Trình đây. Sau khi vượt 40 km từ Củ Chi đó, anh Trình đó các bạn. Đây, xe của mình đây. Hôm nay anh đầu tư một cái túi. Tha hồ để đồ luôn. Xe dọn đúng dáng zin, từng con ốc. Ủa nó bị gì vậy anh Trình? Đang tập trung. Anh Trình lại tặng mình 2 cái nút để chống vào nước ở cái ổ khóa nha. Lần nào cũng có quà đó. Và người mà mình đến thăm ngày hôm nay đó chính là anh Thảo nha các bạn. Đây, người mặc áo ba lỗ màu trắng đang ngồi loay hoay với chiếc sim xanh đây. Anh Thảo thì cũng có thâm niên là chơi sim xanh lâu rồi các bạn. Anh em sim xanh ở ngoài Bắc cũng như trong Sài Gòn là biết anh Thảo hết á. Nhiều cái HN1 nó theo xe luôn, nó về nó dạ. Quá. Thế là mới bỏ cái kính ra, đợt đâu ra cho anh Huân á, đợt mấy anh em đi Vũng Tàu hay đâu á, bắt đầu mới dạ. HN1 này xong về bắt đầu đi đâu. HN1 bây giờ nó có mình nó có Hà Nội mà. HN1 nó có Hà Nội đấy. Xong cái đợt mà ông đi bị ngã ở đâu, đi Long An hay ở đâu bị ngã đấy, Long An. vỡ đấy. HN1 nó giá trị.
Trong lúc đợi hai ông tiếp tục chế cháo thì mời các bạn cùng mình chúng ta xem qua chiếc Simpson S51 màu đu đủ của anh Trình nha. Xe thì đã được anh ấy là dọn theo dáng zin. Từng món phụ tùng trên chiếc xe này là được anh Trình rất là tâm huyết lựa chọn và sưu tầm. Đó, hàng phải gọi là hàng tuyển không đó. Đây cặp phuộc sau đó là cặp phuộc zin nha. Bô là bô mới MZA. Rồi đồng hồ nè, đồng hồ nhỏ zin rất có giá trị. Cặp cùm zin ghi đông zin của Enduro, tại vì ảnh quen cái kiểu ngồi là cao cho đỡ mỏi lưng. Pha kính là pha kính HS1 zin giá trị. Còi là còi zin, 4 cái xi nhan là Nhật Đức. Là cái mã này là mã rất là mắc tiền nha các bạn, mã 1 triệu mấy đó. Rồi cặp giá hàng zin nè, hôm nay độ thêm cái túi nữa để cho đỡ mang nhiều phụ tùng hơn. Cốp zin, ổ khóa cốp zin. Xe mình là xe dọn lại mới rồi. Xe Simpson của anh Thảo thì sau bao năm chinh chiến thì hôm nay em ấy bị ho các bạn. Thì anh Trình là anh đang nghi ngờ là do bị điện. Thì ở đây là thêm một cái minh chứng nữa cho việc là sử dụng điện Honda là dễ sửa chữa. Thì anh Trình ảnh có kinh nghiệm về việc sửa chữa điện Honda nè, lắp cho Simpson, cho nên là ảnh giúp anh Thảo. Thì bây giờ nó nổ máy được rồi đó. Nhưng mà có điều ở đây là kéo hoài nó không lên các bạn, mà nhớt tuôn ra xối xả luôn. Trường hợp này là để cho anh Trình có kinh nghiệm nhất, anh chỉ huy, thì anh em là đưa ra cái quyết định nhanh, đó là mở bên lóc nồi ra kiểm tra xem có bị hở phốt bên đây không. Thì anh em kiểm tra rất là kỹ rồi các bạn, thì không hề bị hở phốt nha các bạn. Điện thì bây giờ loại trừ khả năng bị điện đi, tại vì là đạp rất là nhạy nổ và guarantee các bạn thấy không, tưng thì thầm. Thì giờ anh Trình anh chỉ có thể đoán được là nó đã bị hở một cái phốt nào đó ở lốc giữa rồi. Thì sai thì mà chỉ cần một cái lỗ hở nhỏ thôi nó cũng có thể khiến cho xe là không có trơn tru, không có kéo lên ga được. Các bạn thấy không, kéo đâu được đâu, nó còn nổ bập nữa. Vâng, gặp nhau rồi chẳng muốn lìa xa, bao đam mê còn đang dang dở. Rồi, việc gì đến cũng phải đến các bạn. Quyết định cuối cùng, anh Trình sẽ mang cục máy của Simpson anh Thảo về Củ Chi để xem sửa được gì sửa. Thì đây, chúng mình đã ràng lên xe của anh Trình. Giờ mới thấy là cái công dụng của cái giá hàng nữa các bạn. Đó, Simpson nó hay ở chỗ đó đó. Nó nặng có 75 kg thôi, nhưng mà bạn muốn chở gì cũng chở được hết á. Thì anh Thảo thì cũng có hơi đượm buồn các bạn. Thì ai mà chả vậy, nhìn thấy cái đứa con tinh thần của mình, cái đam mê của mình mà bây giờ nó dở dang như thế này, ai mà chả buồn các bạn. Bãi chiến trường ngày hôm nay thôi thì bây giờ mình với anh Trình cũng chuẩn bị về luôn các bạn. Thì hai anh em sẽ về cùng một hướng, tại vì anh ấy là đi về Củ Chi, còn mình sẽ rẽ vào hướng Bình Tân. Đó thì thôi, 11 giờ rồi, cũng tạm biệt anh Thảo. Rồi, chúc anh là sớm có lại cục máy ngon lành. Buổi sáng đi đường vắng, giờ về đường đông mấy bạn. Hai anh em cứ tàn về, nhưng mà lát hồi là anh Trình ổng chạy là mút chỉ luôn. Xe của ổng mạnh lắm, xe của ổng là hơi 60, xài bình 16N34, bình đó mà chạy đường trường ngon. Vâng, một buổi cà phê đáng nhớ cùng với những ông anh đam mê. Mình xin được kết thúc video tại đây. Hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo nhé. Bye.